cùng với thầy Nguyễn Quốc Y xin được mến chào quý vị khán giả đang đến với kênh Thư viện ẩm thực, và cũng xin được cảm ơn nhãn hàng Julie Made Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình này. Quý vị thân mến, Hoài Hương muốn được hỏi quý vị là ngày hôm nay quý vị đã đọc một cuốn sách nào hay chưa ạ? Hay là quý vị đã có được một thông tin, một kiến thức nào mới chưa ạ? Hay đơn giản là chúng ta có rút ngay trên kệ sách của chúng ta một cuốn sách để tìm hiểu một thông tin chính xác nào đó. Riêng với Hoài Hương thì Hoài Hương có một cách đơn giản hơn. Chúng ta không cần đến thư viện, chúng ta không cần một kệ sách tại nhà, chúng ta chỉ cần một chiếc điện thoại thôi. Quý vị hãy mở chiếc điện thoại của mình lên và bật kênh YouTube Thư viện ẩm thực. Như vậy là chúng ta sẽ có vô vàn những kiến thức về ẩm thực vô cùng chuẩn xác, giúp cho quý vị có thể trở thành những chuyên gia ẩm thực tại nhà đấy. Và ngày hôm nay thì như thường lệ, chúng ta sẽ cùng với thầy Nguyễn Quốc Y là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nestay cùng khám phá và tìm hiểu về công thức để nấu một món ăn ngon. Xin được chào thầy ạ. Chào em, chào khán giả. Dạ vâng ạ. Thầy ơi, như Hoài Hương vừa mới chia sẻ với khán giả, chương trình của chúng ta là một nơi mà chúng ta tạm gọi là thư viện ẩm thực. Có nghĩa là ở đây chúng ta không chỉ giới thiệu những món ăn ngon mà còn cung cấp những công thức chuẩn, những cách thức để chúng ta có thể lựa chọn những nguyên liệu thật là ngon mà phải đúng chuẩn, đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ, ngày hôm nay thì Hoài Hương thấy ở trên bàn của chúng ta nha, có một con vịt rất là to luôn. Thêm một cái măng nữa. Măng này á, là măng tươi nha quý vị và đã được sơ chế rồi. Ngày hôm nay Hoài Hương tự nhiên nhớ đến một cái món mà gọi là rất là khoái khẩu, đó là món vịt nấu măng. Đúng rồi. Dạ. Ngày hôm nay mình sẽ làm món này đúng không thầy? Đúng rồi. Dạ. Thì ngoài vịt và măng ha thì mình thầy sẽ dùng rau hành lá, ngò rí. Dạ. Một chút ớt nữa ha. Ớt nếu mà mình cần cay, rồi tí chanh để làm mắm gừng. Dạ. Và rau có thể thêm rau húng quế và ngò gai. Dạ. Đây là cái mùi hương mà cái rau thơm mà thầy muốn đưa vào thêm món này để cho tăng cái hương vị hơn. Dạ. Rồi vịt nấu măng ha, mình chuẩn bị gia vị gồm có muối, đường phèn, hạt nêm, nước mắm, châu điều, gừng, hành tím, tiêu. Như vậy là mình đã chuẩn bị đầy đủ nguyên liệu và gia vị cho món này phải không thầy? Còn mình hôm nay mình vịt nấu măng á, mình ăn với bún Đúng rồi, em quên nữa. Bún, Dạ, bún ăn kèm với vịt nấu măng rất là ngon. Dạ, vậy thì bước đầu tiên mình sẽ làm gì thầy? Rồi thì có hai cái nguyên liệu cần sơ chế, mình cần phải có kỹ thuật. Thứ nhất là măng ha, mình cắt ra mình luộc qua. Dạ. Để cho nó bớt cái vị đắng đi ha. Mà có một số loại măng có thể gây say ra mình sẽ luộc qua trước khi mình nấu. Và cái thứ hai là vịt sẽ chặt ra rồi mình trần qua cái rượu gừng để mình bớt mùi nếu mà có. Dạ rồi. Sau đó thầy muốn chiên nhẹ qua để khử mùi lần nữa trước khi nấu. Dạ. Rồi bây giờ thì em sẽ làm phụ thầy được cái gì trước ạ? Rồi để mình cắt măng trước ha, mình luộc đi ha. Đó, măng thì mình cứ cắt theo cái chiều này ha. Cái này mình còn cắt nhỏ ra nữa không thầy? Cắt nhỏ nữa. Đó, rồi mình cắt ra ha, sau mình cho cái ni này để thầy cho mình luộc ha. Dạ. Luộc cái này mình luộc nước sôi thôi ha? Nước sôi ha, thì thầy cho tí muối ha, muối thôi để cho nó. Đó, cho miếng muối ha. Măng này mình sẽ luộc chín hay là trần sơ qua thôi thầy? Mình luộc sơ qua, là nói chung cũng hơi chín chút. Dạ. Chín chút. Thì luộc khoảng 5 phút thôi. Dạ. 5 phút. Rồi, bây giờ mình chặt vịt ha, để mình sẽ nấu. Dạ. Vịt này có nguyên huyết luôn. Có cái huyết ha. Dạ. Phần này mình sẽ nấu cả con hay là nửa con thôi thầy? Thôi hôm nay mình nấu gia đình thì bốn người ăn thôi ha. Dạ. Thì nấu nửa con ha. Dạ. Còn mình sẽ cất lại nửa con. Rồi chặt vịt xong ha, rồi bây giờ thầy chuẩn bị cái gừng để mà
mình có thể rửa qua rượu gừng cho nó Dạ. khử cái mùi nếu có. Dạ. Đó, gừng ha, mình giã ra ha. Dạ. Đó, mình giã thế này, rồi sau đó cho rượu vào ha, cái mình rửa vịt. Dạ. Nữa mình bóp qua ha. Đó, mình rửa rượu gừng vậy ha. Rượu khi mình chế biến thức ăn nó cũng thơm ha, nó làm Dạ. cái thịt nó thơm hơn. Nếu vậy thì mình không có cần phải rửa qua lại nước lạnh. Mình rửa qua lại. Dạ. Nhẹ thôi. Rồi tiếp tục ha, thầy sẽ xào cái vịt lên trước khi mình hầm ha. Dạ. Mình nấu. Như vậy là mình sẽ không có ướp gia vị trước đúng không thầy? Không cần. Dạ. Bây giờ mình chuẩn bị hành băm với gừng, hành tím Dạ. với gừng băm ha. Thì cho dầu vào ha. Tôi sẽ xào thật vào 15 g hành tím ha, khoảng 5 g gừng ha. Mình xào cho hành ha, hành với gừng nó thơm lên. Dạ. Sau đó mình cho vịt vào ha. Xào. Đó, mình làm vậy là nó sẽ khử mùi ha, mà Dạ. vịt nó săn hơn. Cái mùi hành tím với lại gừng nó dậy lên làm rất là thơm. Đúng rồi. Rồi mình xào khi vịt săn lên ha, cái sau mình đổ nước vô. Dạ. Mình đổ 1 lít nước thôi ha, 1 lít nước. Dạ. Thì cái này mình sẽ đậy nắp lại để hầm cho chín. Hầm cho chín. Thì thời gian đó mình cũng sẽ chuẩn bị vớt cái măng ra ha, vớt cái Dạ. măng. Nhưng mà mình sẽ hầm trong bao lâu ạ? Để nó chín, vịt chín thì khoảng 15 đến 20 phút Dạ. là lại mình vừa ăn ha. Dạ. Rồi giờ thì vớt măng ra. Dạ, như vậy là bây giờ mình tới một cái công đoạn mà theo Hoài Hương là khó nhất trong việc chế biến món ăn. Đúng rồi. Đó là nêm gia vị. Tại vì nêm mà không ngon là coi như là món ăn nó dở luôn. Đúng rồi. Dạ. Thì mình muốn chính xác mình phải cho nước vào á, mình phải đông ha. Dạ. Từ nãy thầy cho 1 lít nước. Rồi bây giờ lít nước thì mình sẽ nêm là 7 g muối ha. Dạ. 12 g đường phèn ha. Cho 8 g hạt nêm ha. 7 g nước mắm. Dạ. Rồi ha, thầy sẽ nêm gia vị ha. Nêm gia vị. Đó, bây giờ mình hầm ha, hầm khoảng 10 phút thì mình cho măng vào. Dạ. Rồi mình chuẩn bị làm nước mắm ha. 1 đường, 2 mắm và 3 nước. Đúng Còn rồi. gừng ớt thì tùy vào cái độ cay mà chúng ta mong muốn. Rồi bây giờ thầy đã khoảng 10 phút ha, cái thầy Dạ. cho măng vào. Vậy là cho măng vào mình chỉ cần nấu thêm khoảng 5 phút là xong rồi. Đúng rồi, măng vào mình nấu khoảng 5 phút thôi. Dạ. Rồi mình đậy tiếp ha. Rồi mình còn số việc nhỏ nữa ha, tức là mình cắt cái huyết vịt nữa. Dạ. Cắt cái huyết vịt thì nó ngon hơn. Rồi giờ mình cắt hành lá ngò luôn ha. Dạ. Dạ. Lá hành với ngò này nè, mình cắt lớn lớn vậy nè ha. Rồi cái ngò gai này ha, thì cắt cũng giống vậy. Dạ. Cái dạng lớn lớn này ha. Quý vị ơi, phải nói Rồi. là gian bếp của mình á thơm mùi vịt măng kinh khủng luôn. Ha. Wow. Mình coi vịt nó mềm chưa ha, rồi sau đó là nếu vừa ăn rồi á thì mình sẽ đưa ra ha. Đó, thầy nấu cái bếp này thì nó rất là Dạ. cái nồi này rất là đẹp, thì có thể mình đưa lên cái đó, mình có thể dọn lên vậy. Dạ, vậy là mình dùng giống như là Giống mình như lẩu dùng vậy đó. lẩu luôn. Dạ. Thì mình sẽ vậy ha, bật lửa lên. Rất là thơm luôn. Đó, Bây khi giờ- mình cho ra thì mình sẽ cho ha cái tiết vịt này ha. Dạ. Mình cho tí tiêu vào ha, tí dầu điều vào ha, Dạ. rồi có màu. Mình cho hành ha, húng quế ha, ngò gai. Đấy, mình cho. Rất là thơm mà lại cái hơi nóng nó làm mình rất là dễ chịu. Đúng rồi. Dạ.
Chắc là bây giờ thầy sẽ cho em thưởng thức thử đúng không ạ? Rồi, để chuẩn bị cái mắm gừng để Dạ. để cho em có mắm gừng. Rồi thầy sẽ múc với bún ha. Dạ. Cái món này nè, bây giờ lại đang là thời tiết lạnh mùa đông nữa. Ở ngoài miền Bắc thì chắc chắn là rất là lạnh rồi, nhưng mà miền Nam chúng ta thì cũng hưởng cái ké được chút xíu, không đến nỗi là quá lạnh, nhưng mà cái hơi se lạnh vào buổi sáng sớm làm cho chúng ta cũng cảm thấy hơi rùng mình. Nhưng mà nếu như mà có một cái nồi lẩu măng vịt nóng như thế này, buổi tối về cả nhà mình quây quần với nhau bên cái bếp lửa nóng, rồi cái hơi nóng của nồi măng, trời ơi cảm thấy là tự nhiên nó ấm lòng. Rồi, nó rất là hấp dẫn. Dạ. Bây giờ thì Hoài Hương cũng như là thầy Quốc Y sẽ tự thưởng cho bản thân khi ngày hôm nay đã cùng nhau hai thầy trò gửi đến quý vị một công thức nấu ăn, đó là món vịt nấu măng. Bây giờ mình sẽ ăn thử xem là nó ngon như thế nào đây. Em rất là thích ăn huyết vịt. Đúng rồi. Quá là ngon luôn. Nó rất vừa ăn ha. Dạ. Phải dùng thêm một tí nước dùng nữa. Phải nói là không thể nào kiềm chế nổi với món này luôn. Bản thân Hoài Hương là một người rất là thích ăn thịt vịt, mà đặc biệt là bún măng vịt. Nhưng ở nhà thì mình nấu cũng đơn giản thôi. Nhưng mà Hoài Hương thấy là cái món này cái khâu quan trọng là mình phải chọn được cái con vịt ngon. Bởi vì thầy chọn một con vịt rất là ngon, cho nên là nước vịt cực kỳ là ngọt luôn. Ngọt, cái vị ngọt tự nhiên từ thịt vịt. Rồi gia vị thầy nêm nếm rất là vừa. Măng cũng vừa luôn, rồi có thêm điểm một cái chút huyết vịt á, làm cho mình ăn mình cảm thấy rất là dễ chịu. Và đặc biệt là món này nhất định phải có nước mắm gừng ăn cùng để mình cân bằng âm dương như là thầy Quốc Y đã hướng dẫn cho chúng ta. Và như Hoài Hương đã nói, đừng ăn một mình, đừng thưởng thức một mình. Chúng ta hãy rủ bạn bè, rủ gia đình, rủ người thân của chúng ta để quay quần bên một cái nồi lẩu măng vịt nóng hổi như thế này. Đặc biệt vào những ngày cuối năm thì chúng ta sẽ cảm thấy dường như người với người sẽ xích lại gần nhau hơn. Và với tiêu chí của Thư viện ẩm thực, đó là chúng ta trước khi trở thành một người nấu ăn ngon thì chúng ta phải nấu đúng đã. Mà nấu đúng thì chắc chắn là nó sẽ ngon, đúng không thầy? Đúng rồi. Dạ vâng ạ. Và chúng tôi hy vọng là quý vị khán giả sẽ đồng hành với chương trình Thư viện ẩm thực trên kênh Thư viện ẩm thực, để chúng ta sưu tầm những cái công thức nấu ăn ngon, cũng như là những cách mà chúng ta có thể chọn nguyên liệu. Và quan trọng hơn hết ở đó là chúng ta có thể biết văn hóa ẩm thực thông qua từng món ăn. Chúng ta có thể kết nối với từng vùng miền cũng như là các quốc gia khác nhau. Và nói đến đây thì thời lượng dành cho kênh Thư viện ẩm thực kỳ này cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Và đừng quên là có thể theo dõi chương trình qua 3 kênh sau đây. Quý vị có thể theo dõi trên YouTube, hoặc là chúng ta có thể tải app về điện thoại mang tên Thư viện ẩm thực. Và cách thứ ba đó là quý vị có thể truy cập vào website mang tên thư viện ẩm thực.vn. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn nhãn hàng Julie Made Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Bây giờ thì Hoài Hương cùng với đầu bếp Nguyễn Quốc Y xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ sau.